có trò chơi mới đó. Trò chơi của mình là gì? Trò chơi của mình là gì nè? First pop is fidget. Trò chơi của mình là coi chơi, các bạn đoán coi nha. Trò chơi của mình là bướm bướm và ếch. Bướm bướm và con gì? Con ếch, đúng không? Con nói lại đi.